Tiếng kêu của động vật trong tiếng Việt. ベトナム語での動物の鳴き声。ベトナム語で猫の鳴き声は? Trong tiếng Việt, mèo kêu như thế nào? にゃ Meo, meo. Meo, meo. Trong tiếng Việt, chó kêu như thế nào? ワンワン Gâu, gâu. Gâu, gâu. Gâu, gâu. Con lợn kêu như thế nào? ブーブー Ủn ỉn, ủn ỉn. Ủn ỉn, ủn ỉn. あとは、えっ、えっ、えっ、えっ、えっ、えっ、えっ、Trong tiếng Việt, con vịt kêu như thế nào? ガーガ Quạc, quạc. Quạc, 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 quạc. Trong tiếng Việt, con bò kêu như thế nào? ーも Bò. Bò. Con ếch kêu như thế nào? ケロケロ Ộp, ộp. Ộp, ộp. Ộp, ộp. Ộp, ộp. Trong tiếng Việt, con ong kêu như thế nào? ブーン Vè, vè. Vè, vè. Việt Nam語でcaの鳴き声は? Trong tiếng Việt, con muỗi kêu như thế nào? Siranai. Vè, vè. Vè, vè. Hachi no nakigoe mitai desu ne. Hachi no nakigoe mitai da yo. Trong tiếng Việt, con chuột kêu như thế nào? チューチュー Chít, chít. Chít, chít. Chít, chít. Việt Nam語で馬の鳴き声は? Trong tiếng Việt, con ngựa kêu như thế nào? ヒヒーン
hứ. Hí, hí. Hí, hí. Hí, hí. Con dê kêu như thế nào? め Hứ. Bê, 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 bê. ですね。bê, bê. Karasu no nakigoe wa? Con quạ kêu như thế nào? かーか Quạ, quạ. Quạ, quạ. Con gà kêu như thế nào? Niwatori no nakigoe wa? コケコッコ Hứ. À, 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 à. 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 Sanran no ato, niwatori no nakigoe wa? Sau khi đẻ trứng, con gà kêu như thế nào? Shiranai. Cục tà, cục tác. Cục tà, cục ta, cục tà, cục ta. Cục ta.